Gần đây mặt trận ở Ukraine đúng là ngày càng căng thẳng. Thái độ của NATO thì cũng truyền từ chuyện năm 2013 muốn mời Ukraine gia nhập NATO cùng chống Nga sang những chủ đề thực tế hơn trong mấy năm gần đây. Ví dụ như thiết lập trụ sở hỗ trợ tại Đức để giúp đỡ Ukraine một cách cụ thể hơn. Nhưng nếu NATO nhất quyết can thiệp trực tiếp, thử thẳng tay đối đầu với Nga, thì một lực lượng hợp thành do Mỹ dẫn đầu đối đầu với quân đội lục địa của Nga sẽ ra sao? Tỷ lệ thắng, thua sẽ như thế nào? Hôm nay chúng ta sẽ lật bàn cờ xem thử. Các quý khán giả buổi sáng, chiều tối, chào mừng các bạn welcome đến với Beam & Military. Trong chương trình hôm nay, chúng ta sẽ khởi điểm từ BTG Battalion Tactical Group của Liên bang Nga, cùng nhau tìm hiểu về đơn vị chiến đấu cơ giới hiện đại và so sánh sự khác biệt, điểm mạnh yếu giữa các đơn vị hợp thành cơ giới của Trung Mỹ-Nga. Trước hết, tại sao ngày nay các quân đội hiện đại đều phải hợp thành hóa? Hay nói cách khác, tổ hợp tác chiến, sư đoàn hay tiểu đoàn hợp thành là cái gì? Lấy ví dụ Liên Xô thời chiến tranh lạnh để dễ hình dung. Lúc đó, một quân đoàn thường quản lý nhiều sư đoàn bộ binh cơ giới hoặc sư đoàn thiết giáp, đồng thời còn được bổ sung các đơn vị chức năng như lữ đoàn pháo binh, lữ đoàn tên lửa và các đơn vị hậu cần, vận tải. Những đơn vị phụ trách các chức năng khác nhau ấy tụ lại với nhau chính là cái gọi là hợp thành, tức một đơn vị lớn điều phối nhiều binh chủng khác nhau tạo thành một khối đa binh chủng gồm bộ binh, thiết giáp, pháo binh, công binh, hậu cần để thực hiện được những nhiệm vụ tác chiến độc lập. Trước đây, đơn vị nhỏ nhất có tính độc lập thường là tiểu đoàn hay trung đoàn. Lấy ví dụ một trung đoàn Liên Xô thời chiến tranh lạnh, cơ cấu khá đầy đủ. Mỗi trung đoàn thường có 3 tiểu đoàn bộ binh cơ giới, một tiểu đoàn tăng, một tiểu đoàn pháo, cùng các đơn vị trực thuộc khác như chống tăng, phòng không, phòng hóa và hậu cần. Điều đó có nghĩa là mọi việc, dù là tác chiến hay nhiệm vụ khác, đều có thể triển khai bằng một khối lực lượng mà không phải chờ xin bổ sung. Nói nôm na, muốn triển khai đủ các yếu tố chiến đấu thì một trung đoàn đã phải có cỡ 2.000 quân trở lên. Ví dụ thực tế, nếu đối phương chỉ dùng một đơn vị rất nhỏ để giữ một cái đinh cứng ở một điểm, có thể chỉ cỡ một đại đội, chiếm giữ một làng nhỏ hoặc mảnh rừng, thì cái đơn vị nhỏ đó không thể hoạt động một mình được. Để phòng thủ, họ cần đặt bãi mìn phía trước, đào rãnh chống tăng, phía sau có pháo binh yểm trợ. Nếu ta muốn tấn công tiêu diệt mục tiêu như vậy, cần huy động những lực lượng gì? Trước tiên là bộ binh để tiếp cận và đột nhập công sự, phải có xe tăng để yểm trợ bộ binh. Trước khi vào, phải có đội già phá mìn mở đường, phải săn lấp hoặc mở lối qua rãnh chống tăng, cần có công binh tấn công. Nếu đối phương có pháo binh tầm xa, ta cũng phải đưa pháo binh tầm xa vào để áp chế hỏa lực đối phương trước. Tóm lại, để đánh một mục tiêu dù nhỏ nhưng kiên cố, phải phối hợp nhiều binh chủng. Đó chính là lý do vì sao mô hình hợp thành lại trở nên thiết yếu trong quân đội hiện đại. Ít nhất phải có một trung đoàn thì mới đủ để tập hợp những yếu tố cần thiết. Thực ra với kiểu đối đầu cỡ lớn mà người ta hình dung thời chiến tranh lạnh thì chuyện này chẳng thành vấn đề. Thời đó, cả quân đội Mỹ lẫn Liên Xô đều chuẩn bị cho những trận chiến khổng lồ ở châu Âu, huy động hàng triệu binh sĩ, dùng các tập đoàn quân hùng hậu để nghiền nát địch. Cụ thể với cái đinh nhỏ chúng ta nói tới, rất có thể một trung đoàn vốn phải đi qua khu vực đó, họ tiện tay là sẽ nhổ luôn cái đinh ấy. Trung đoàn đó đã đầy đủ mọi thứ, chẳng tốn mấy công sức, đúng theo khái niệm chiếm đoạt trong hành tiến mà Liên Xô từng đề cập. Ý tưởng chiến lược này nghe thì hoành tráng, nhưng kết quả thì khá cực đoan. Ví dụ ở thung lũng Fulda của Đức thời chiến tranh lạnh, một vùng nhỏ, cả khối Warsaw lẫn NATO đều bố trí hàng chục vạn quân hai bên, sẵn sàng tấn công hoặc phòng thủ. Trong quy mô như vậy, một cái đinh nhỏ chẳng là gì cả. Tuy nhiên, khi chế độ cũ sụp đổ và Liên Xô tan rã, hệ thống đó bộc lộ nhiều điểm không hợp lý. Từ khoảng 1994 đến 2000, trong những cuộc xung đột bất đối xứng lâu dài ở vùng Caucasus, những hạn chế của mô hình cũ lộ ra, những va chạm quy mô nhỏ, tưởng chừng vụn vặt nhưng vẫn phải giải quyết. Và để giải quyết thì thường cần đến cấp trung đoàn hoặc thậm chí sư đoàn, khiến tính cơ động và hiệu quả giảm hẳn. Lấy ví dụ đời thường dễ hiểu, ở công ty có chuyện rất nhỏ như máy tính hỏng,
chỉ cần quét bụi hay thay chút linh kiện là xong, nhưng cơ chế làm việc lại bắt bạn phải báo sửa qua nhiều bước duyệt, nhiều cấp lãnh đạo ký tên, đóng dấu, mọi thứ trở nên rườm rà. Đó chỉ là vấn đề thủ tục. Trước kia, Liên Xô ít lộ ra như vậy vì khung tổ chức của họ đủ lớn để che đậy, để xử lý mọi việc nội bộ. Đến lúc Nga hiện đại hóa quân đội, họ cũng vấp phải vấn đề tương tự. Thêm vào đó, dưới thời cải tổ của Sergei-Ukov, quân đội Nga đã phân chia lực lượng thành binh sĩ hợp đồng chuyên nghiệp và nghĩa vụ binh, những người phục vụ 1 năm. Nghĩa vụ binh thậm chí không được phép ra nước ngoài tham chiến. So sánh như trong công ty, nếu bạn chia nhân viên thành chính thức và thời vụ, và bạn bảo một nhân viên thời vụ sửa máy tính có liên quan tài liệu mật, thì xin lỗi, máy tính này liên quan bí mật, nhân viên thời vụ không được phép can thiệp. Nói cách khác, lúc đó cuộc sống của quân đội Nga thật sự không thể nào chấp vá để sống qua ngày nữa. Có những thứ còn có thể tạm bợ, nhưng có những thứ thì tuyệt đối không thể. Mà quân đội trong ví dụ của chúng ta chính là cái không thể tạm bợ đó. Tất nhiên rồi, giống như tôi mỗi ngày làm video đây cũng không thể qua loa đại khái được. Hệ thống quân đội mà ta vừa phân tích khi đã rơi vào tình cảnh mục nát, trì trệ thì quả thật là nguy hiểm vô cùng. Đánh nhau mà chậm chạp thì chết người thật. Ở tình hình đó, người Nga còn bị thiếu người hơn nữa. Tình trạng chung của liên bang là thế. Nhưng chiến tranh thì phải đánh, nên quân đội Nga phải nghĩ cách giải quyết nhanh gọn. Cấu trúc sư đoàn, trung đoàn khổng lồ truyền thống của Nga tỏ ra quá cồng kềnh và phản ứng chậm. Vậy thì thôi lập ra những đội chuyên trách nhỏ. Đó chính là hình hài đầu tiên của BTG, tức tiểu đoàn chiến thuật hợp thành của Nga. BTG về bản chất là tập hợp những thứ dùng được trong công ty, chọn ra những người tốt nhất trong đội ngũ chính quy để làm nhiệm vụ đặc thù. Quy mô BTG không lớn, nhưng yếu tố thì đầy đủ. Pháo binh, bộ binh, lính tấn công, tăng, hậu cần, thông tin. Tóm lại là một đội chuyên trách được trang bị để làm nhiệm vụ cụ thể. Năm 2008, quân đoàn 58 của Nga đã triển khai một tổ vận hành rất linh hoạt. Sau này BTG cũng cho thấy hiệu quả đáng kể trong sự kiện Crimea và chiến trường Syria. Nhất là ở Crimea, khả năng yểm trợ pháo của BTG khiến Mỹ và phương Tây ấn tượng. Vậy tại sao khi đến cuộc chiến với Ukraine, gọi tắt là đối Nga, hiệu quả của BTG lại bị tụt thảm? Thậm chí có lúc nhiều cao thủ mạng kết luận là BTG không phù hợp cho chiến tranh quy mô lớn. Để trả lời phải hiểu rõ biên chế BTG trước. Theo lý thuyết, một BTG điển hình sẽ có cấu trúc như sau. Cơ bản là một tiểu đoàn tăng kèm 3 tiểu đoàn bộ binh cơ giới, đó là bố cục binh thường. Nhưng thứ khiến mắt mình giật mình là chi tiết bên trong. BTG của Nga còn có 3 trung đội pháo tự hành 2S-19, 152mm, cộng thêm một trung đội phòng không. Trong đó còn nhắc tới 3 đội phóng BM-21, Grad và cùng một trung đội pháo 2S-19, tức là trong một phân đội đã gom cả pháo 2S-19 lẫn phóng loạt BM-21 và cả phòng không vào chung. Thực tế, BTG còn kèm theo một loạt các phân đội cấp tiểu đội, đội phóng tự hành, đội chống tăng, đội trinh sát, đội thông tin liên lạc, đội tác chiến điện tử, đội sửa chữa, đội tiếp liệu, đội y tế, đội UAV, vân vân. Nói chung là đủ cả, rất đầy đủ và đa năng. Nói tóm lại, với thành phần như vậy thì có thể khẳng định BTG của Nga hoàn toàn có thể được xem là bài học mẫu cho mọi lực lượng hợp thành. Sang trọng, đầy đủ, có thể đứng ngang với bất cứ tiểu đoàn hợp thành nào của NATO. Nhưng vấn đề lại nằm ở chỗ, chính sự xa xỉ trong biên chế ấy là rào cản. Dù trong cuộc chiến Georgia, hay sự kiện Crimea, hay chiến trường Syria, những BTG hiệu quả xuất hiện đều là những BTG được tuyển chọn kỹ lưỡng, tức là họ lấy ra những xe tốt nhất, binh sĩ giỏi nhất theo một vài xe tăng, 1-2 đại đội bộ binh, và được ủy nhiệm thêm rất nhiều lực lượng dân quân địa phương. Nhìn vào thì giống như mô hình Liên Xô xưa được làm lại. Nói thẳng, nếu bạn so sánh một BTG tinh tuyển với những đơn vị địa phương yếu kém, tất nhiên BTG sẽ cho thấy hiệu quả vượt trội. Nhưng khi xung đột mở rộng như ở chiến dịch Nga-Ukraine, vấn đề lộ ra rõ rệt. Theo phát biểu của Bộ trưởng Quốc phòng cũ Sergei Shoigu, tính đến tháng 8 năm 2021, lực lượng Nga có khoảng 168 BTG. Ý tưởng là BTG hoạt động hiệu quả, vậy ta nhân rộng, biến nhiều đơn vị bộ binh thành BTG. Tuy nhiên thực tế phũ phàng, không phải ai cũng có kim cương để chọn. Logic khiến BTG hiệu quả trong những trận nhỏ là một ít tinh hoa là đủ.
Nhưng khi ta cần đổ hàng trăm BTG lên chiến trường, nguồn tinh hoa ấy không có để cung cấp. Lúc đó những hạn chế của BTG bộc lộ, trang bị không đồng đều, chất lượng khác biệt lớn. Ví dụ, trong những ngày đầu chiến dịch, nhiều xe tải dân sự được cải biến thành hệ thống phòng không thô sơ, như bắn lắp Ju-23 lên thùng xe tải để giả làm pháo phòng không tự hành. Kết luận, BTG là một ý tưởng rất hay và hiệu quả trong bối cảnh quy mô nhỏ, khi bạn có thể lựa chọn nhân lực và trang bị tinh túy. Nhưng khi mở rộng đại trà, khi vàng không còn đủ để chia cho tất cả, thì những hạn chế và sơ hở trong mô hình này liền bị phơi bày. Về phần pháo binh, theo biên chế lý thuyết, lẽ ra phải có 2 khẩu pháo tự hành 152mm 2S19 và một tiểu đội phóng loạt BM21 122mm. Thực tế thì người ta lại dùng 2S12, S3 hay thậm chí pháo kéo D30 để tạm thay thế. Chất lượng không đủ, nhưng số lượng thì nghĩ rằng sẽ bù vào được. Thật ra, một BTG thường chỉ có 1 đến 2 điểm pháo là chuyện bình thường. Ở vùng Bắc Cực thì còn bi đát hơn, cả chất lượng lẫn số lượng đều thiếu trầm trọng, không thể lấp đầy được biên chế. Vấn đề nặng nề nhất lại nằm ở chỉ huy và hậu cần của Nga. Cứ đếm từng đầu mục thì thấy ngay. Đầu tiên là pháo binh, biên chế tuy có ghi là nhét vào 2 trung đội pháo tự hành và 1 trung đội pháo phóng loạt, nghe thì nhiều, nhưng ai đứng ra chỉ huy cả 20 khẩu pháo kia? Tại phao trong cấu trúc của quân ta, mẫu hợp thành phương Tây lại thấy là một lữ đoàn hợp thành, thường có hẳn một tiểu đoàn pháo thay vì chỉ vài trung đội rời rạc. Bởi vì một tiểu đoàn pháo sở hữu chuỗi chỉ huy điều phối và năng lực quản lý hỏa lực toàn diện, có khả năng ra mệnh lệnh, phân bổ mục tiêu và điều phối hỏa lực, có UAV, trinh sát đảm bảo mục tiêu cho pháo, có bộ phận tiếp tế đạn dược đảm trách cung cấp số lượng đạn lớn, có hỗ trợ khí tượng để tính toán bắn chính xác, và quan trọng nhất là phối hợp, chỉ huy và điều phối toàn bộ các tốp pháo một cách nhịp nhàng. Thiếu một tiểu đoàn pháo với đầy đủ chức năng đó, chỉ có vài trung đội rời rạc, rất khó đảm bảo hiệu quả bắn tập trung, tiếp tế và điều khiển hỏa lực. Tức là, dù có nhiều pháo, nhưng không ai điều khiển chúng thành một sức mạnh tổng hợp. Dù pháo binh Nga có tệ tới mức nào đi nữa, trong BCT, Brigade Combat Team của Mỹ, vẫn có Fire Support, Fire Control Center, một trung tâm điều phối hỏa lực. Còn ở bên Nga thì sao? Xin lỗi chứ, mọi chuyện đều đổ lên đầu ban chỉ huy BTG như một cái ghép tạm. Hậu cần, vận tải, tiếp tế cho pháo binh, xin lỗi, cơ bản chẳng có năng lực bảo đảm thực sự. Mọi thứ rơi vào việc dùng chung một đội vận tải ít ỏi. Và đó mới chỉ là chuyện của pháo binh thôi. Trong BTG của Nga còn nhét vào hàng loạt đội trực thuộc, đội phóng tự hành, đội chống tăng, đội trinh sát, đội sửa chữa, đội tác chiến công cụ tấn công, vân vân, may. Áp lực ở tiền tuyến lớn như vậy, nhưng ban chỉ huy thì liệu có cả một xe chỉ huy bọc thép tử tế cũng không có. Anh em nhìn vào chỉ biết cười ra nước mắt. Đó là chuyện phần cứng. Phần mềm, nhân sự, trình độ còn tệ hơn. Trước kia, BTG thần thánh thường được biên chế chỉ huy từ trung đoàn, thậm chí được rút người từ Bộ Tư lệnh Quân đoàn, tức là chỉ huy cao cấp, kinh nghiệm. Còn BTG năm 2022 thì khác. Theo số liệu thời Shoigu, có tới 168 BTG. Ai mà tìm được 168 đội chỉ huy hạng sang như thế để rút về chỉ huy từng BTG? Trong thực tế, người ta thường làm thế này, lấy một tiểu đoàn bộ binh cơ giới tinh tuyển làm nòng cốt, rồi nhồi nhét thêm các đơn vị khác cho đủ biên chế. Hệ thống chỉ huy BTG cũng xây dựng dựa trên khung tiểu đoàn ban đầu. Nhưng đặt mình vào vị trí trưởng tiểu đoàn, một ngày phải biết hết mấy chục nghề, sáng mai phải học thêm chục chuyên môn để làm chủ mấy tổ chức mới, điều đó không thực tế chút nào. Và còn một điều lạ, trong chiến tranh Nga-Ukraine, có một trào lưu hơi mê tín là coi drone FPV như thần thánh. Muốn dùng FPV thay thế mọi thứ, thay tên lửa tầm 10 đến 10.000 km, thay chỉ huy, thay cả hậu cần. Xin các bạn đọc kỹ quy định tác chiến của Nga. FPV chỉ là công cụ bổ sung, dùng để bịt lỗ hổng trinh sát, bù đắp thiếu hụt hỏa lực hoặc thiết bị. FPV không thể thay thế toàn bộ hệ thống. Hậu quả là gì? Hàng loạt xe tăng, xe bọc thép bị loại khỏi mặt trận, hàng vạn phương tiện, đều do điều kiện chiến trường khắc nghiệt, thiếu đồng bộ, trang bị tự phát như FPV gây ra, nhưng kết quả tổng hợp không tương xứng với kỳ vọng. Ở đây lộ ra một vấn đề hệ thống lớn hơn.
Không chỉ có BTG mà cả việc xây dựng hệ thống lực lượng tổng thể. Dù là BTG Nga hay BCT Mỹ, mục tiêu là tạo ra một đơn vị vừa độc lập hoạt động được, vừa đóng góp nhịp nhàng khi gắn vào hệ thống lớn. Nói nôm na, đơn vị đó phải có khả năng tự tay xử lý các mối đe dọa nhỏ, nhưng khi cần thì có thể xích vào dây chuyền cấp trên như một bánh răng để tham gia xử lý mối đe dọa lớn hơn. Cam chắc chắn sẽ có người nhảy ra nói: ông lại bôi đen Nga rồi, trên Nga chẳng phải vẫn còn trung đoàn, còn tập đoàn quân đó sao? Sao lại bảo là không thể hợp tác tác chiến được? Thế thì ta thử nghĩ một câu hỏi đơn giản. BTG vốn dĩ được xây trên logic gặt cỏ, chọn bông. Nhưng đến năm 2022, Nga lại biến thành kiểu ai cũng phải thành BTG. Điều này có nghĩa là gì? Nghĩa là tất cả mọi người đều phải chia ra cho các đơn vị trực thuộc cấp trên. Kết quả, cái chọn tinh hoa thành ra xé lẻ nguyên hệ thống. Theo lý thuyết kinh điển trước kia, một lữ đoàn Nga có thể tách ra 2 BTG. Nhưng sau khi tách ra rồi, trong lữ đoàn còn gì? Toàn bộ hợp đồng binh, quân chuyên nghiệp, ít ỏi đã bị rút đi. Pháo binh, công binh, đơn vị trực thuộc cũng chia hết cho BTG. Xe cộ ngon cũng ưu tiên cho BTG. Ngay cả tham mưu, sĩ quan cũng bị lôi đi. Vậy ông lữ đoàn trưởng còn lại gì trong tay? Một đám nghĩa vụ binh anh em cây khế mà lại còn không được phép xuất ngoại tác chiến. Trong tình hình này, chúng ta thậm chí có thể nói các đơn vị cấp trên của BTG bị rút ruột đến trống trơn. Đã tháo hết ruột gan, còn đâu mà gọi là hệ thống tác chiến. Thực ra, vấn đề này cũng khá giống mâu thuẫn trong quân đội Mỹ giữa cấp sư đoàn và lữ đoàn. Ví dụ kinh điển: tranh giành pháo binh. Một sư đoàn Mỹ có 3 BCT, mỗi BCT có một tiểu đoàn pháo binh, dẫn đến sư đoàn hai tay trắng, không còn pháo binh trực thuộc. Đến năm 2018, họ phải cải cách lại, lôi pháo binh về cho cấp sư đoàn. Nhưng thế thì lữ đoàn lại trống rỗng. Các vị khán giả thấy chưa? Hành động của Mỹ và của Nga có giống nhau không? Mà đây còn chưa tính là đang đánh trận đâu đấy. Thật ra bên Mỹ, cái lữ liên binh này cũng thoải mái lắm. Nguyên bản từ 2000 đến 2012 của mấy lữ thiết giáp, cả lữ chỉ có 2 liên binh hoàn toàn giống nhau. Mỗi liên binh có 2 tiểu đoàn tăng, 2 tiểu đoàn cơ giới, cả lữ tổng cộng 4 tiểu đoàn tăng cơ. Đến 2012, theo cải cách BCT, HBCT cũ chuyển thành ABCT, tăng thêm 1 liên binh, 2 tăng, 2 bộ, 3 liên binh, tổng cộng thành 6 tiểu đoàn tăng, 6 tiểu đoàn bộ, tất cả 12 tiểu đoàn chiến đấu. Đó là lúc BCT Mỹ có quân số dồi dào nhất. Cả lữ tiểu đoàn chiến đấu đó có thể đạt 4.700 đến 4.800 người. Nhưng ngày vui chưa kéo dài bao đâu thì chính sách tài khóa của Obama đến. Mỗi ABCT bị rút bớt 2 cơ cấu, kiếp. Vấn đề nảy sinh, chỉ còn 6 tiểu đoàn tăng và 4 cơ cấu, kỳ bụ liên, cần 3 đơn vị để ghép. Cách giải cuối cùng của Mỹ là ăn chia đều, nhét 1 tiểu đoàn tăng vào đội kỵ binh, rồi chia 9 tiểu đoàn còn lại cho 3 liên tiểu đoàn. Kết quả là hình thành hiện trạng trong liên binh Mỹ, 1 tăng, 2 bộ, có liên binh thì là 2 tăng, 1 bộ. Tóm lại giảm so với trước kia. Vậy nên các bạn đừng cười chuyện Nga lấy bộ binh, Mỹ còn lôm côm hơn nữa. Trong một ABCT to đùng, chỉ còn 4 cái gà hoặc bộ. Trong một liên binh thiết giáp còn có 1 gà hoặc bộ. Còn Nga, ít ra trong một BTG vẫn nhét được 3 tiểu đoàn Mogulian. Nói về chuyện rút quân thì đến phần chúng ta. Theo báo cáo, bên mình mỗi tiểu đoàn quản lý 4 tiểu đội chiến đấu, mỗi lữ quản 4 tiểu đoàn chiến đấu. Nói thế này cho dễ hiểu, quy mô một lữ hợp thành của ta cơ bản có thể ngang bằng 2 lữ của Mỹ. Hơn nữa, lữ, trung, tập đoàn của ta đều có đơn vị độc lập, được phân cấp, có ban chỉ huy riêng. Trong một hợp thành, có 5 ban tham mưu lớn phụ trách hỏa lực, hậu cần, tình báo, các công việc khác nhau. Lữ có lữ bộ riêng, không có chuyện ai hoảng thì ai. Dù sao, con em nhà ta là được tuyển chọn kỹ càng, năng lực học hỏi thì khỏi phải bàn. Đơn vị trực thuộc thì cấp nào cũng có. Lấy ví dụ về hỏa lực trực thuộc, trong tiểu đoàn hợp thành có hẳn một trung đội hỏa lực. Lên tới lữ hợp thành thì có một tiểu đoàn pháo. Còn ở cấp tập đoàn quân thì có hẳn một lữ pháo. Dù tiểu đoàn hợp thành của ta về mặt cỡ nòng, đơn vị pháo, tất nhiên không thể so sánh với mấy cái 2S19, 152 của Nga. Nhưng cứ hỏi xem một tiểu đoàn hợp thành khi đánh nhau rút cuộc có thể đảm nhiệm mặt trận rộng được bao nhiêu? Với quân ta, lữ, trung đều có hệ thống hỏa lực 3 tầng và mô hình pháo binh theo 2 cấp,
phía sau đó là cả một hệ thống hỏa lực hoàn chỉnh. Nếu bạn cứ tánh một tầng ra dương mà chê, cái điểm này thua kém quá, đã bao giờ nghĩ rằng đó là vì phía sau còn có đại ca chống lưng không, cho M109 tới mà cân với hỏa lực tầm xa không? Bạn hỏi, nó có tới không? Lấy ví dụ Mỹ, trong tác chiến tiến công, một liên tiểu đoàn mở trận có khi bề rộng triển khai còn chưa tới 3 km, nên mấy con số như 120 đợt viên, ổ ấy, thì tất nhiên là thừa dùng. Tất nhiên người Nga cũng có cách phản biện. Họ nói, một đại đội, thậm chí một đại đội rưỡi, tôi cũng có thể đảm nhận 1 km tuyến. Một khẩu đội hoặc tổ phóng tên lửa thì đảm nhiệm được hàng chục km, thậm chí vài chục km một đoạn. Ôi thôi, mày giỏi, mày có lý. Người ít, người có lý. Thực ra nếu nhìn lại quá trình phát triển của các đơn vị hợp thành cơ giới ở ba nước Trung, Mỹ, Nga, có thể thấy, sau khi Liên Xô tan rã, quân đội Nga trong đống hỗn loạn đã thông qua cách chọn lọc tinh hoa để hình thành các BTG, tiểu đoàn tác chiến hợp thành, từ đó có được khả năng can thiệp hiệu quả trong các xung đột quy mô nhỏ. Điều này vốn dĩ đã là rất khó khăn rồi. Nhưng về phương diện biên chế và thể chế, ngay từ đầu nó vốn không phải được thiết kế cho chiến tranh quy mô lớn. Cho dù có điều chỉnh tổ chức thế nào, thêm bớt bao nhiêu, cũng không thể thay đổi được kết cấu căn bản của quân đội Liên bang Nga. Chỉ dựa vào những trò sao chép, chắp vá, dựa vào kho dự trữ hay kiểu sáng nắng chiều mưa thì cũng không thể dựng nên một quân đội hùng mạnh. Chiến tranh hiện đại, quân đội hiện đại rốt cuộc chú trọng vào điều gì? Chính là đối kháng bằng hệ thống. Không có hệ thống thì gần như không có cửa thắng. Xây dựng quân đội tuyệt đối không phải là sự chắp vá đơn lẻ của một vài yếu tố, mà là một công trình xây dựng hệ thống hóa, đa phương diện, toàn tầng nấc, gắn kết chặt chẽ giữa các khâu. Chiến tranh ngày nay cũng đã biến thành sự đối đầu toàn diện giữa hai hệ thống quân sự, mà động lực căn bản của xây dựng hệ thống nằm ở sức mạnh tổng hợp quốc gia. Trong chiến trường tương lai, về đặc tính thời gian, không gian, hành động sẽ càng nhấn mạnh vào sự tích hợp của nhiều không gian chiến trường, khiến ranh giới giữa chiến lược, chiến dịch, chiến thuật ngày càng mờ nhạt. Trong năng lực giành chiến thắng, yếu tố quyền kiểm soát thông tin sẽ trở thành cốt lõi để nắm quyền kiểm soát toàn diện chiến trường. Còn đối với quân đội nhân dân của chúng ta, điều cần làm là tập trung vào có thể đánh được và đánh thì phải thắng. Thúc đẩy sự phát triển kết hợp giữa cơ giới hóa và tin học hóa, đẩy nhanh tiến trình thông minh hóa quân sự, xây dựng hệ thống sức mạnh quân sự hiện đại mang đặc sắc Trung Quốc. Mà đằng sau tất cả, cần có sự hậu thuẫn từ thực lực kinh tế quốc gia, trình độ khoa học kỹ thuật, nền tảng công nghiệp, dự trữ nhân tài, thậm chí cả nền tảng văn hóa. Nhiều phương diện cùng hợp thành cơ sở căn bản cho việc xây dựng hệ thống quân đội, và cũng chính là động lực nội tại để duy trì sự phát triển lâu dài. Được rồi, số cờ thú kỳ này đến đây thôi. Nếu mọi người thích thì phiền ghé qua kênh ủng hộ một lượt like và theo dõi nhé.